Hello, xin chào các bạn. Bữa rồi thì có một bạn bình luận ở trên kênh của mình. Thì các bạn hỏi mình là có nên mua một cái kênh bật kiếm tiền sẵn về để bắt đầu làm hay không. Thì cái này có một lần mình chia sẻ trong video của mình rồi, nhưng mà có thể nó nằm ở một cái phần nhỏ thôi, nên là ít ai thấy cái đoạn đó. Thì hôm nay mình muốn chia sẻ lại với các bạn cái ý nghĩa của cái chữ bật kiếm tiền ở trên YouTube. Và khi nào chúng ta nên mua một cái kênh bật kiếm tiền và khi nào chúng ta không nên mua. Thì trước tiên các bạn hình dung bật kiếm tiền nó là cái gì. Đầu tiên nó là một cái khi chúng ta làm YouTube đúng không, là chúng ta sẽ làm nội dung đăng lên trên đó, và khi kênh chúng ta đủ cái điều kiện mà YouTube đưa ra, ví dụ như là YouTube dài là 1.000 người đăng ký và 4.000 giờ xem công khai. YouTube ngắn thì cũng khoảng 1.000 người đăng ký với lại 10 triệu lượt xem, là chúng ta sẽ có đủ điều kiện để gửi cái đơn xin YouTube cho kiếm tiền. Rồi lúc đó YouTube sẽ kiểm duyệt cái kênh đó là có nội dung nó có phù hợp hay không, thì YouTube sẽ duyệt cho kiếm tiền. Chính vì việc bật kiếm tiền, YouTube nó trải qua một cái quá trình thử thách như vậy, cho nên có một cái suy nghĩ là nhiều người sẽ mua một cái kênh bật kiếm tiền sẵn, làm cho nó chắc ăn, tức là bật kiếm tiền rồi hãy làm, chứ không phải là làm rồi giống như là gọi là chơi xổ số không biết chừng nào mới được bật kiếm tiền. Mình cũng đã từng sở hữu một vài cái kênh bật kiếm tiền ở dạng mua, và sau này thì mình sẽ làm nội dung là nhiều. Thì việc mua một cái kênh bật kiếm tiền chỉ dành cho những người đã biết làm YouTube rồi, họ muốn tiết kiệm thời gian, muốn giảm bớt rủi ro, thì người ta sẽ mua một cái kênh bật kiếm tiền về để làm tiếp tục để kiếm tiền. Còn đối với những bạn mà chưa làm YouTube lần nào, hoặc là mới biết làm YouTube, hoặc là làm kênh hoài mà nó không có lượt xem mà chưa được bật kiếm tiền thì thật lòng mà nói là các bạn không nên mua kênh, mà nên trải nghiệm cái quá trình đó. Để làm chi? Cái khoảnh khắc bật kiếm tiền là một cái khoảnh khắc nó đánh dấu kỹ năng của chúng ta, tư duy của chúng ta trong việc làm nội dung nó đã đúng rồi, nó đã có lượt xem rồi, nó đã có người đăng ký rồi, thì chúng ta được YouTube cho phép kiếm tiền. Và cái này nó quan trọng hơn nữa là khi mà chúng ta gọi là chững chạc về cái tư duy và kỹ năng thì chúng ta sẽ có thể làm kênh thứ 2, thứ 3, thứ 4 nó rất là nhanh. Còn nếu các bạn mua một cái kênh đã bật kiếm tiền sẵn, trong khi đó bên trong của mình nó không có sẵn sàng được những cái kỹ năng, những cái tư duy thì các bạn sẽ cầm một cái kênh như là có xác không hồn vậy đó, là kiểu mà một cái kênh nó được gì kiếm tiền, nhưng mà mình lại không có đủ khả năng để làm cái gì để cho nó ra tiền nhiều hơn. Đó là cái việc quan trọng hơn của một cái kênh bật kiếm tiền. Thì đối với những bạn mà làm bình thường mà chưa từng được bật kiếm tiền lần nào thì mình nghĩ là không nên mua kênh. Còn những công ty, những tổ chức mà người ta đã làm rất là nhiều kênh kiếm tiền rồi, và người ta muốn mở rộng, nhân rộng cái quy mô kênh của người ta lên thì người ta sẽ chọn mua kênh cho nó nhanh. Vậy thì một cái kênh bật kiếm tiền nó sẽ có những cái vấn đề gì nữa? Đầu tiên là nếu như đổi chủ đề là chúng ta sẽ ẩn hết các video cũ đi, thì gần như là cái việc đề xuất nội dung mới nó sẽ được tính lại từ đầu các bạn. Hiện tại mình cũng có mấy kênh đã từng bật kiếm tiền rồi và cũng đã ẩn hết video đi rồi. Thì việc đổi nội dung là YouTube sẽ xác định lại đối tượng khán giả đó từ đầu, mặc dù cái kênh đó nó có sẵn người đăng ký, nhưng mà những người đang đăng ký cái kênh đó là trước giờ người ta xem cái nội dung khác. Thì bây giờ mình đổi nội dung thì khán giả đó người ta không xem cái nội dung mới, thì YouTube sẽ phải xác định lại đối tượng, thì cái nó sẽ mất một cái khoảng thời gian giống như một cái kênh mới, mặc dù là ở kênh nó có sẵn người đăng ký. Cái vấn đề thứ hai là khi chúng ta ẩn hết nội dung đi thì cái điều kiện duyệt kiếm tiền của chúng ta sẽ được tính lại từ đầu. Tại vì như hồi nãy mình có chia sẻ là 4.000 giờ xem công khai thì mình có một cái kênh đã được bật kiếm tiền xong, thì sau một khoảng thời gian là sẽ bị YouTube tắt kiếm tiền, tại vì cái điều kiện nó không được duy trì. Ngoài ra thì trong vòng 12 tháng nếu như mà không đăng video nào lên là cũng sẽ bị tắt kiếm tiền. Cho nên là việc mua một cái kênh bật kiếm tiền xong rồi không có kỹ năng, không có ai để làm nội dung nữa, nó cũng vô nghĩa lắm các bạn, nó không có được gì hết trơn. Thì đó là hai cái vấn đề chính của việc mua một cái kênh bật kiếm tiền. Ngoài lại thêm chút xíu, mình cũng muốn chia sẻ với các bạn cái việc bật kiếm tiền xong thì nó sẽ có những cái gì. Thì như các bạn cũng thấy thì gần đây mình có hỗ trợ kênh của một bạn đã bật kiếm tiền, đó là bạn Lượng. Thì gần đây Lượng có nhắn với mình là Lượng không thể tiếp tục làm YouTube được nữa, vì lý do là phát sinh thu nhập
ngoài cái công ty mà Lượng ký hợp đồng. Tại vì Lượng đang sống ở Đan Mạch và Lượng ký hợp đồng lao động là chỉ nhận tiền từ chính cái công ty đó thôi, cho nên là bây giờ có thêm cái nguồn tiền từ YouTube á, là bị vi phạm luật lao động, cho nên là cái kênh đó bây giờ nó đang tạm ngưng rồi. Mặc dù là có những ngày á, doanh thu từ kênh nó nhảy về khoảng triệu mấy á, có lần mình thấy hình như 50 mấy đô. Thì lúc đó mình nói là kênh này tính ra chừng vài tháng nữa là có thi ấm luôn đó. Tại vì á, một ngày mà nhảy 1 triệu, các bạn làm thêm chừng 6 tháng nữa thôi với cái tốc độ này á, là số lượng video sẽ nhiều hơn, rồi cái lượt xem sẽ nhiều hơn, rồi bắt nhịp được một số những cái nội dung nó gọi là nó thu hút khán giả, thì có thể kiếm thêm nha, khoảng 30 triệu hoặc là có thể là 50 triệu, thì quá là ok đối với một cái kênh dạng vlog đời thường, không có tốn nhiều chi phí đầu tư. Nhưng mà gọi là trời xui đất khiến, sao bây giờ dính vô cái hợp đồng lao động như vậy thì không thể tiếp tục được nữa. Cho nên có một cái video, không nhớ video nào, nhưng mà mình có nói là việc bật kiếm tiền nó là cái khoảnh khắc chúng ta mới bắt đầu thật sự là làm YouTube. Tại vì nếu mà chưa bật kiếm tiền thì đa số vẫn đang là làm để mà trải nghiệm, làm để tìm hiểu, làm để chơi. Nhưng mà khi mà bật kiếm tiền rồi á, gọi là bắt đầu đưa lên cái bàn cân về thu chi, rồi vấn đề về ăn chia, rồi các vấn đề về thuế, rồi khai thuế. Thì giống như trường hợp của Lượng bị là vấn đề về khai thuế phát sinh thu nhập trong cái hợp đồng lao động đó, thì còn nhiều cái khác lắm. Cho nên là nếu mà các bạn chưa làm được cái kênh nào bật kiếm tiền á, thì các bạn cứ tận hưởng quá trình đó đi, không cần phải mua một cái kênh đâu. Tại vì mua xong rồi mà không có đủ kỹ năng để làm á, thì cái kênh đó sau 12 tháng cũng bị tắt kiếm tiền lại thôi. Nếu mà các bạn là một cái team đã làm được rất là nhiều rồi, thì cái câu chuyện mua kênh hay không thì chắc không cần mình phải giải thích nhiều. Tại vì việc mở rộng lên là những cái ekip đó đôi khi còn to hơn ekip bên mình đó, thì mình không cần phải chia sẻ thông tin đó. Thì chỉ vậy thôi. Mong là cái video này nó sẽ cho các bạn một cái niềm vui, niềm tin khi mà làm một cái kênh mà đôi khi nó chưa được bật kiếm tiền luôn. Mình cứ tận hưởng cái quá trình đó, rèn luyện kỹ năng, đến khi mà được bật kiếm tiền á, thì lần đầu tiên được bật kiếm tiền nó vui lắm các bạn. Thì chúc các bạn thành công.